Quanh xích đạo, bình minh lên với tốc độ đáng kinh ngạc. Ngày mới nhanh chóng đến lúc màn bóng đêm che phủ những khu rừng nhiệt đới lớn của Nam Á. Ánh mặt trời tỏa xuống tán cây với tốc độ gần 500 mét trên giây. Hour. 12 giờ bóng tối kết thúc. 12 giờ ánh sáng bắt đầu. Sự sống của xích đạo đã quen với nhịp điệu ánh sáng này. Khu rừng tươi tốt xôn xuê này bị chi phối bởi sự cạnh tranh khốc liệt giành sự sống. Nhưng thậm chí trước khi bắt đầu, một cuộc đụng độ hàng ngày khác đang diễn ra, cạnh tranh tiếng gọi. Vượn là những con dễ sướng nhất để chào đón ánh sáng. Mỗi cặp song ca, một con gọi, con kia nghe để xác nhận mối liên hệ và khẳng định lãnh thổ. Ở những cành cây rậm rạp phía dưới, một con đời ơi đực, đơn chiếc vẫn còn yên lặng sau giấc ngủ đêm, đời ơi chiếc ngủ dậy muộn. Trong không khí tĩnh lặng, nhiều cư dân của rừng rậm xích đạo đang phô bày giọng hát. Khả năng ca hát này là đặc điểm riêng biệt của loài linh trưởng. Cả hai giới đều dùng âm thanh để trấn áp kẻ thù. Khi trời sáng lên, chúng tranh nhau cất cao giọng hát. Chim mỏ sừng có thể thua thiệt về tính nhạc điệu, nhưng về âm lượng, nó là một kẻ đáng gờm. Khoảng trống phía trên mỏ của nó giúp khuếch đại âm thanh để nó có thể vang khắp một vùng rộng lớn. Lên trên cao, âm thanh này đi rất xa, nhưng ở phía dưới thì khó nghe hơn. Đối với những con chim nhỏ, tiếng kêu lặp lại với độ cao lớn thì là cách hiệu quả nhất. Một chiến lược khác là phát ra một âm thanh có tần số hoàn toàn khác với những hàng xóm láng giềng. Đây chính là cách để sờ vào bạn tình trong tiếng tạp âm chế. Cuối cùng, con đời ơi đực cũng lớn tiếng khẳng định lãnh thổ của mình. Đây là một trong những bản hòa âm buổi bình minh phức tạp nhất trên hành tinh. Ở Nam Á, bạn có thể nghe thấy sự phong phú đa dạng của sinh vật ở xích đạo. Khi những âm thanh của bình minh lớn áp không gian, ánh mặt trời đổ xuống tán cây rất cao, có những cây cao tới 80 mét. Rừng nhiệt đới Nam Á có nhiều cây lớn, gọi là cây tán rộng.
Loài cây khổng lồ này tỏ bóng xuống mọi thứ khác, kiểm soát toàn bộ cuộc chiến giành ánh sáng ban ngày. Nhưng những cây này là những cây khổng lồ ích kỷ. Không những nó chiếm hầu hết ánh sáng mặt trời, mà hầu như không loài nào có thể ăn được lá của nó, vì chúng chứa một chất dầu rất độc có tên là terpene. Thân cao lớn của cây tán dầu chỉ có vài cành, nhưng lên trên cao chúng tỏa ra nhiều vòm lá. Hình dạng của thân tạo nên những chỗ trống lý tưởng cho vòm lá phát triển. Để vượt qua những vòm lá này, nhiều loài động vật ở đây đã tiến hóa hết sức độc đáo. Đa số loài khỉ là những vận động viên nhảy xa dũng cảm, nhưng thế vẫn chưa là gì so với kỹ năng trên không của sinh vật này. Loài vượn cáo Colugo là một chuyên gia về bay lượn. Nhờ lớp da đặc biệt ở giữa các chi và đuôi, nó có thể phóng người bay xa đến 120 mét. Chúng ta vẫn chưa hiểu rõ về loài động vật có vú sống về đêm này, ngoài việc phát triển khả năng bay đáng kinh ngạc để thích nghi với việc sống trên những cây có tán rất cao của nó. Và rõ ràng, nó không phải là loài duy nhất. Trong khu rừng này, thậm chí thằn lằn cũng bay được. Thằn lằn bay chỉ bay được khoảng cách gần nhờ lớp màng đàn hồi trên da, giúp chúng bay qua rừng và để tránh những động vật ăn thịt trên mặt đất. Không chỉ động vật mới có hình dạng kích thước với cây tán dầu, thực vật bên dưới cũng thế. Ôi trẻ, bố mẹ mơ ước nhiều, bây giờ... Mọc dưới bóng của những loài cây khổng lồ ích kỷ, những cây nhỏ hơn hướng tới ánh sáng theo những thế rất linh hoạt, và chúng lại vô cùng phù hợp đối với sự di chuyển của các loài có kích cỡ như loài khỉ đỏ này. Dựa vào sức nặng bản thân để uốn cong những cây non, đồi ươi có thể nhảy và bật lên giữa các cành cây cách xa nhau một cách dễ dàng. Trí nhớ tốt giúp chúng định hướng những đoạn đường xa và tìm kiếm thức ăn ưa thích. Vào buổi sáng, những kẻ săn nhện nhỏ tới những bông hoa gừng để tìm mật hoa và thụ phấn cho hoa khi nó di chuyển. Sau một đêm dài, nhiều loài động vật cần những bông hoa ngọt ngào để nạp năng lượng cho ngày mới. Trên khắp vùng xích đạo Nam Á, cây và quả vả như thỏi nam châm thu hút các loài đi tìm bữa sáng từ khắp mọi nơi. Ở rừng Borneo, chim mỏ sừng tê giác và loài chim mỏ sừng hồng hoàng quý hiếm đến thật sớm để tìm những quả đã chín. Cái mỏ lớn và dài của chim mỏ sừng thật là một công cụ gặt hái hoàn hảo. Nhưng chúng cũng phải tiến hành nhanh chóng, vì cái cây này không lâu nữa sẽ không còn là của chúng. Vượn biết hết mọi loài quả chính trong lãnh địa của nó, và chúng luôn có được cách nhanh nhất để tới đó. Chúng dùng những cây tán rộng bên cạnh làm cái thang để chuẩn bị thực hiện những cú nhảy phi thường.
loài chim màu sừng hồng hoàng nhút nhát sẽ nhanh chóng rút lui. Chim mỏ sừng tê giác phải chuyển tới những cảnh phía bên ngoài để khai thác những quả lớn hơn. Về phần mình, những loài khỉ bay này cũng không có hứng muốn chia sẻ. Mùa quả chín của cây vải nhiệt đới là nguồn thức ăn quan trọng trong lãnh địa của tất cả những cây tán rộng. Không giống như loài cây khổng lồ ích kỷ mà lá toàn chất độc, năng lượng dự trữ trong cây vải tạo nên những quả rất nhiều dinh dưỡng. Đổi lại, bất kỳ động vật nào ăn chúng sẽ chứa hạt trong bụng mình. Và cuối cùng, hạt của cây vả sẽ được phát tán đi rất xa khắp khu rừng. Nhưng trước khi hoàn thành được nhiệm vụ đó, loài vượn phải đối mặt với nhiều loại lá cây nguy hiểm hơn nhiều. Gia đình vượn nhanh chóng rời đi, kiếm những loài quả ngon khác nổi tiếng trong những khu rừng này. Dưới bóng những cây khổng lồ, cuộc đấu tranh giành ánh sáng khiến nhiều loài thực vật buộc nuôi dưỡng được những tán lá vừa tươi tốt vừa ngon lành. Voi châu Á rất thích cây cỏ. Mỗi con voi trưởng thành ăn 150 kg lá mỗi ngày và cỏ bầy sẽ đe dọa cả khu rừng. Khi chúng di chuyển và tiêu thụ thức ăn, chúng tạo ra những khoảng trống mới, giúp cho ánh sáng chiếu xuống, thúc đẩy những thảo thực vật phía dưới nhanh chóng mọc lại. Mặt trời giúp phục hồi lại khu rừng sau khi bị bầy voi đói tàn phá. Nhưng cuộc sống ở tầng dưới của khu rừng Nam Á được tạo nên một cách nhẹ nhàng hơn nhờ sự đa dạng các loài khỉ và vượn. Rất nhiều quả dại ở vùng xích đạo châu Á có những hương vị thật không thể cưỡng được đối với các loài linh trưởng, có lẽ là để trả ơn cho công phát tán hạt cây. Bởi nhờ sự ham thích quả ngọt của lũ linh trưởng, măng cụt, vải, sầu riêng, trùng trùng mọc khắp khu rừng và được loài khỉ và vượn thưởng thức từ rất lâu trước khi họ hàng của chúng, tức chúng ta, phát hiện ra. Linh trưởng là loài rất kén cá chọn canh, và với sự dồi dào của khu rừng, chúng bỏ đi nhiều hơn chúng tiêu thụ. Nhưng đã có chuyên gia thu dọn ngay cảnh. Loài lợn có rìa có chiếc mũi chuyên dành để đánh hơi những món ăn từ trên trời rơi xuống. Với lượng mưa nhiều như thế, không hề ngạc nhiên là loài lợn có rìa rất phát triển về số lượng và chúng có mặt ở mọi nơi.
Loài ăn trái cây thối này cũng chính là những miếng mồi ngon. Trong rừng có sự xuất hiện của loài hổ nên nó luôn luôn cảnh giác. Thậm chí, loài cây xác quý hiếm trong rừng Sumatra cũng bị thu hút bởi âm thanh và mùi vị của quả rụng. Chim mỏ sừng ở trên, tê giác ở dưới. Tất cả những động vật và những loài chim có kích cỡ lớn này đã chứng minh được thực vật tầng dưới hào phóng đến mức nào nếu so với các cây khổng lồ có mùi vị khó chịu ở trên. Hái quả có thể rất nguy hiểm. Treo mình cách đáy sông lầm chồng khoảng 50 mét, một con đười ươi mẹ đã phát hiện được cành dâu rừng. Cũng như kẻ leo trèo rất chính xác và cẩn thận, khỉ đỏ, lúc nào đười ươi cũng dùng ba chỉ để túm chặt vào cành. Con mẹ hình như không để ý tới đứa con 5 tuổi đang lơ lửng rất cẩu thả phía bên trên. Và độ tuổi nhạy cảm này, nó đã học được tìm mẹ nơi nào an toàn để trèo và món gì vô hại để ăn. Ở xa phía dưới, những cái miệng đang háo hức đón chờ. Thức ăn từ các cây phía trên không bao giờ bị chúng bỏ phí. Khi các quả chín rơi xuống, bị các loài vật bỏ qua, một số chúng sẽ nảy mầm, còn lại thì sẽ thối rữa và cung cấp dinh dưỡng ngược trở lại cho chính cây mẹ của chúng. Ngoài ra, những cây ăn quả và cây thân bò có thêm các dinh dưỡng. Đó là các chất thải từ những nhà vận chuyển hào phóng rơi từ trên cây xuống đất. Ở xích đạo này, sức nóng của mặt trời làm quá trình phân hủy nhanh hơn 10 lần so với các khu rừng ở vùng khí hậu mát mẻ. Các loài bọ ăn phân bắt đầu bận rộn. Trong vòng vài tuần, hầu hết các chất dinh dưỡng sẽ được tái chế trong đất và trở lại cây. Đất của rừng nhiệt đới nghèo nàn và khô cằn, nên cây cối không cần có rễ sâu. Thay vào đó, các rễ trụ lớn của nó lan khắp bề mặt và bám ngay vào lớp đất bề mặt, chỉ nằm dưới lớp lá rụng của chính nó. Cây tán rộng tham lam rụng lá xuống sát mặt đất và cần sự giúp đỡ của nấm trong đất để lấy lại mọi khoáng chất còn thừa lại của lớp lá rụng. Do đó, kiếm đủ chất dinh dưỡng không bao giờ là vấn đề của cây cối ở đây. Đây là loài hoa tử thi. Với đường kính 1 mét, nó là bông hoa lớn nhất trên thế giới. Những cánh hoa màu đỏ trông giống như miếng thịt bị thối rữa. Nó cũng rất hào phóng khi tỏa ra mùi hương và phát ra nhiệt. Những nỗ lực trên nhằm cố gắng bắt chước một xác chết đang phân hủy để thu hút ruồi đến thụ phấn cho nó. Làm thế nào hoa tử thi sống ở đáy rừng rậm rạp có thể có đủ năng lượng để thực hiện chiến lược trên? Không phải chỉ riêng có sự nỗ lực của chính nó. Đó là một kẻ cắp, một kẻ ký sinh, cướp chất dinh dưỡng từ cây thân bò bên cạnh. Bông hoa khổng lồ này không có lá và cũng chẳng có rễ. Những nhánh ký sinh của nó thâm nhập sâu vào cây thân bò.
Hoa tử thi hút mọi chất dinh dưỡng mà nó cần từ cây chủ. Cây chủ bò lên rất cao, tới tận ngọn cây, nên kẻ ký sinh này được cung cấp thức ăn từ lá cây chủ. Những cây tử thi thấp ở dưới mặt đất vẫn lấy được toàn bộ năng lượng của mặt trời nhiệt đới. Các cây tán lá rộng là những kẻ canh giữ ánh sáng. Chúng lấy tất cả năng lượng chúng cần, nhưng khi những tia sáng mặt trời xuyên qua nhiều tầng lá, ánh nắng bị lọc bớt, bị tản ra và suy giảm. Ánh sáng đỏ và xanh lam rất dễ được hấp thụ bởi hầu hết các loại cây, trong khi ánh sáng xanh lá cây chiếu xuống tận đáy rừng. Đó là lý do tại sao lá cây có vẻ màu xanh. Ở tầng đáy của rừng chủ yếu là ánh sáng xanh lá cây. Chỉ có 2% ánh mặt trời có thể xuống được già đến như thế này. Nên những cây sống ở tầng đáy đã thích nghi với việc hấp thụ luồng ánh sáng yếu ớt nhất. Những chiếc lá có nếp gấp với bề mặt trông như lăng kính, giúp hấp thụ những tia sáng rải rác từ mọi hướng. Nhưng những cây trên bề mặt rừng cũng phải chịu đựng những sự khắc nghiệt khác. Có những lúc chúng phải chịu cảnh bị ánh sáng mặt trời thiêu đốt. Lá của các tầng dưới được bảo vệ bởi lớp phản chiếu tia bức xạ, tạo nên một lớp màn chống nắng cho sức nóng chiếu ngang qua và sự u tối lại quay trở lại. Một chiến lược khác là cho ra lá đỏ. Đây là cách thích hợp hơn để hấp thụ ánh sáng màu xanh, là ánh sáng chủ yếu ở tầng dưới này. Các sắc tố đỏ cũng là một dấu hiệu là nó có chất độc để ngăn các động vật ăn lá, ít nhất là một phần. Và lúc nào nó cũng phải đề phòng khá nhiều kẻ thù. Những cây không có chất độc phải trả giá rất đắt. Ở rừng nhiệt đới, các loài ăn lá không bao giờ nghỉ ngơi. Một số loài có xu hướng miễn dịch với chất độc của các loài cây, và thực chất chúng còn tích tụ chất độc trong cơ thể, nên chúng cũng trở nên rất độc, khiến kẻ thù bị nôn mửa hoặc thậm chí là bị trụy tim. Hình dạng kỳ dị và màu sắc sặc sỡ đều thể hiện là chúng có độc. Những cảnh báo bằng màu sắc hiệu quả như thế có thể cứu sống chúng. Trong số những loài sống trong rừng đấu tranh để giành năng lượng mặt trời, loài chăm chỉ nhất là kiến. Chúng thu lấy mọi thứ chúng có thể đưa về tổ. Chúng thậm chí còn liều lĩnh đến mức ăn cắp một mẩu thức ăn từ miệng một con thằn lằn nước. Cho tới khi con thằn lằn không thể chịu được nữa. Thế giới loài kiến cũng có những con khổng lồ như Polyrockes, dài hơn 7 cm, nặng hơn 100 lần so với người hàng xóm. Thích đi kiếm mồi một mình, nhưng chúng vẫn liên lạc với bạn, chuyển giao những lời nhắn bằng các chất hóa học về nơi vừa có thức ăn. Chúng dùng các cây thân bò làm đường đi, suốt từ dưới bề mặt rừng tới tầng giữa. Ở trên này, ở khoảng cách giữa tầng đáy rậm rạp của rừng và trên cao nắng nóng, cuộc sống rất dễ chịu vì có lượng ánh sáng ban ngày lý tưởng.
Nhiều loài cây ở đây mọc trên đỉnh của cây khác. Chúng không phải là ký sinh, mà đậu trên cành của cây, bao gồm hàng ngàn loại phong lan này. Rất nhiều loài phong lan chỉ mọc ở vùng xích đạo. Một số vô cùng nhạy cảm, nhiệt độ chỉ hạ xuống một chút cũng có thể giết chết chúng. Nhưng làm thế nào các loài phong lan này lại thành công trong việc chiếm mọi ngóc ngách của rừng nhiệt đới châu Á? Một câu trả lời là hệ thống rễ của chúng rất bền và có thể thu hút hơi ẩm từ dương và tận dụng chúng. Nhưng bí mật thực sự là cách chúng di chuyển. Khi hoa phong lan bé này nở, nó chỉ có đường kính 1 mm. Và các hạt nhỏ xíu của nó chuẩn bị bung ra. Các hạt siêu nhỏ này tung bay trong gió như những hạt bụi. Chúng rất nhẹ vì chúng không hề mang theo nguồn dinh dưỡng. Khi vỡ ra, mầm sống bên trong để cho các loại nấm xâm chiếm lấy mình. Thật đáng kinh ngạc, kẻ xâm chiếm tạo nên năng lượng cần thiết để phong lan nảy mầm. Thế giới phong lan đầy những điều kinh ngạc. Cánh hoa đang nhẹ nhẹ với trong gió này thực ra không như chúng ta tưởng. Nó là một con bọ ngựa phong lan ngụy trang một cách tuyệt vời và vẫy theo nhịp gió để chở thức ăn. Con bọ lông xù mềm này cũng có màu trắng. Nhưng những sợi dính đó cũng không hề ngon lành gì. Con bọ ngựa rất khôn ngoan, để nó đi qua. Đây mới chính là bữa ăn thực sự của bọ ngựa. Những con bọ ngựa săn mồi như thế này là những loài ăn thịt thực sự. Khi dựa vào ngụy trang và phục kích, có thể là nó phải chờ đợi khá lâu mới đến bữa ăn kế tiếp. Đã 6 ngày kể từ lần cuối cùng nó được ăn. Mọi thứ đều được tiêu hóa trừ đôi cánh có vảy. Cuộc chiến giữa những kẻ ăn thịt và con mồi không bao giờ kết thúc. Nhưng cuộc chiến giành ánh sáng ban ngày đang bước vào một giai đoạn hoàn toàn khác. Vào buổi trưa, mặt trời xích đạo chiếu mạnh nhất. Vấn đề bây giờ không phải là lấy đủ ánh sáng, mà là né tránh sức mạnh của nó. Con tê giác chạy nhanh nhất để tìm nơi trốn tránh ánh sáng mặt trời trong vùng. Lai hồ phân bố thời gian trong ngày một cách khôn ngoan. Đã đến lúc phải nghỉ ngơi. Khi thú ăn thịt nghỉ ngơi, những con bướm vừa thích ánh mặt trời dành hết về mình các loài hoa trong rừng. Các loài khác đều tránh nắng. Một giấc ngủ trưa ngắn là điều cần thiết.
Không phải mọi loài linh trưởng ở châu Á đều là những loài sống trên cây tán rộng. Và khỉ đuôi dài ăn cua dành nhiều thời gian bên cạnh các con suối, nhiều bóng râm để tránh sức nóng buổi chiều. Trong khi những con lớn làm mát bằng cách bắt cua cá, những con ốc sên ngon lành, các con còng tắm rửa và chơi đùa. Kẻ thù của nó âm thầm lặng lẽ tiến đến. Đuổi theo không phải là cách khôn ngoan vì trời quá nóng. Cuộc chiến đấu của chú Sơn Lâm sẽ đến sau. Sức mạnh của mặt trời vẫn đang rất mạnh mẽ trong khu rừng. Vào giữa buổi chiều, hơi nước bốc lên từ hàng tỷ lá cây bắt đầu làm thay đổi thời tiết. Trong suốt cả ngày, cây lớn chất ẩm qua những rễ cây lớn rồi chuyển lên thân. Nước di chuyển theo một hệ thống mạch gỗ phức tạp gọi là mô thực vật. Thật đáng kinh ngạc, những ống mỏng này vận chuyển nước và chất dinh dưỡng ngược lại sức hút trái đất trong suốt quãng đường 80 mét. Đích của nó là các tấm năng lượng mặt trời của tự nhiên. Đó chính là lá. Nước kết hợp với ánh sáng và CO2 trong một giai đoạn gọi là quang hợp. Những lỗ thông cực nhỏ trên lá thải ra hơi nước còn lại cùng với oxy. Chúng thoát ra khỏi lá và tích tụ lại trên khu rừng cây tán rộng, tích tụ thành những đám mây. Rừng nhiệt đới là cỗ máy tạo mưa. Gấu mèo nhanh chóng đưa con trở về tổ trước khi mưa lũ trút nước. Hầu như ngày nào ở rừng mưa nhiệt đới xích đạo cũng có mưa. Lượng mưa mỗi năm ở rừng Borneo và Sumatra là 5 mét. Cây cối thích nghi với cơn mưa xối xả. Đười ươi cũng vậy. Bộ lông bờm sông của nó là chiếc áo che mưa. Nhưng cái chúng muốn bảo vệ nhất là đầu. Các cơn mưa thường đến buổi chiều khiến đất trở thành những bãi lầy. Đây là nơi đẻ trứng quan trọng cho cỏ ếch và chuồn chuồn. Ấu trùng của chuồn chuồn là thú ăn thịt. Chúng ăn những con cá mới nở.
Sức mạnh của mưa rào buổi chiều thường đánh gục những thân cây vốn đã yếu ớt. Khi cây khổng lồ bị ngã, nó tạo nên một khoảng không ánh sáng trong rừng cây tán rộng. Và bây giờ, cuộc chiến giành ánh sáng bỗng trở nên rất khắc nghiệt. Những hạt cây sau một giấc ngủ dài bắt đầu nảy mầm rồi mọc lên hướng về ánh mặt trời. Những thân cây leo mọc lên nhanh nhất bằng mọi cách. Cuộc chiến chỉ kết thúc khi các cây có nhiều lá mới lấp đầy khoảng trống. Trong giờ khắc cuối cùng của ban ngày, hầu hết sự chú ý của động vật chuyển sang thức ăn. Một con ruồi ơi đực đã tìm được một cây sầu riêng lớn đang cho quả ngon lành. Và thứ mùi đậm đà của quả sầu riêng nhanh chóng thu hút các loài vật khác. Loài linh trưởng lớn nhất trong rừng này đã dành suốt 3 ngày ở đây để tàn phá các cây sầu riêng mà nó có thể ăn được. Răng của nó đủ mạnh để làm vỡ quả này. Và không phần nào của loại quả mềm và ngon này bị bỏ phí. Quả sầu riêng có khả năng thu hút những động vật có vú lớn với mũi thính. Những động vật đó lớn đủ để nuốt cả hạt và phân phát nó đến nơi mà đất đai màu mỡ một cách an toàn. Cuối cùng, nó cũng không thể ăn thêm được nữa. Voi châu Á cũng là loài rất thích ăn sầu riêng. Nó thu hút ông vua hoa quả này bởi một vị đậm đà khó mà cưỡng lại. Nhưng chúng không phải là loài duy nhất ở đây. Để một con đười ươi con trèo xuống tận đáy rừng, hẳn đó phải là một phần thưởng rất có giá trị. Chỉ có một loại quả khi nó liều lĩnh đến thế. Nhưng để ăn được thứ trong quả đã rơi xuống này lại là vấn đề khác. Quả sầu riêng chỉ thích hợp với những kẻ khổng lồ trong rừng. Và nó vẫn chưa đủ mạnh để bổ ra. Thật khó chịu. Những quả sầu riêng bị rơi rụng sẽ được nằm dưới chiếc mũi to nhất của rừng châu Á. Và cuối cùng, vua của các loài quả cũng có thể bồi nó ra chỉ với một lần cắn. Voi châu Á cũng có mối quan hệ gắn bó lâu dài với mít. Những quả mít lớn này mọc ngay trên thân cây đúng với tầm với của voi. Một quả nặng 10 kg vẫn là một miếng to, ngay cả với voi. Giải quyết vấn đề này phải mất thêm một ít thời gian. Quả mít thơm ngon có những hạt rất trơn, dễ nuốt, và sau một ngày, nó sẽ có mặt gần như khắp nơi trong khu rừng.
Vậy là loài động vật mạnh mẽ nhất ở Nam Á trở thành người phục vụ tận tình cho dịch vụ vận chuyển hạt cây. Ngay trước khi mặt trời lặn, loài khỉ hầu bạc đáng lẽ cần phải tìm nơi để ngủ. Thay vào đó, chúng được tìm bữa tối muộn để tiêu hóa dần dần qua đi. Đây là lúc hồi hộp, nhưng đàn khỉ đã cắt cử một thành viên làm nhiệm vụ báo động. Nó vẫn rất cảnh giác, trong khi những con khác xuống dưới để ăn cỏ và lá cây mềm. Hổ rừng Sumatra đang chờ đợi hoàng hôn. Đây là thời điểm săn mồi thích nhất của nó, thì hiệu chuột xuất hiện khá đông. Con hươu nhỏ cứ rất cảnh giác. Chúng thường là những con đầu tiên phát lên tiếng kêu báo hiệu. Cuộc chiến của nó là phải sống sót. Tối nay, con khỉ hầu đã thua trong trận chiến lúc chạng vạng tối. Cái giá phải trả cho sự mất cảnh giác. Ngày kết thúc nhanh như khi nó bắt đầu. Khi bóng tối len lỏi lên phía tường trên của rừng, cuộc chiến giành ánh sáng kết thúc. Ít nhất trong ngày hôm nay. Trước khi hoàng hôn buông xuống là thời điểm hoạt động của nhiều loài khác, và những con sóc bay đỏ xuất hiện. Những con sóc bỗng nhiên xuất hiện trên lỗ cây trước khi bay ra khỏi những cây tán rộng. Chúng trèo càng cao càng tốt trước khi bay thêm lần nữa, và chúng di chuyển qua rừng cũng theo cách này. Với mảng giữa các chì nhưng không nối với đuôi, chúng không phải là loài thú bay phức tạp nhất ở đây. Nhưng rõ ràng, chúng hoàn toàn thích nghi với việc di chuyển đầy khó khăn giữa các cây cao. Một ví dụ để minh họa cho tầm ảnh hưởng của cây tán rộng lên sự sống. Một con đười ơi đực đang chuẩn bị đi ngủ, sửa sang lại tổ để ngả thân hình to lớn của nó vào. Cái cây mà nó nương thân cũng bước vào giai đoạn nghỉ ngơi. Khi quang hợp hết, sự chuyển hóa của cây đảo ngược lại. Lá cây hấp thụ nhiều oxy và hơi ẩm hơn nó thải ra. Khu rừng trở thành một chiếc pin mặt trời khổng lồ đã bị cạn năng lượng trong suốt nhiều giờ trong bóng tối.